Chào các bạn. Trong những bài học trước đây, tôi đã giới thiệu với các bạn khái quát về máy học là gì, cũng như một model máy học tương đối đặc trưng, đó là model máy học cây quyết định. Trước khi chúng ta tiếp tục với những cái mô hình máy học khác, tôi muốn dừng lại một chút để hướng dẫn các bạn về các phương pháp, các thước đo để chúng ta đánh giá một mô hình máy học là tốt hay xấu. Trong bài học hôm nay, tôi sẽ hướng dẫn các bạn các cái phép đánh giá cho các mô hình hồi quy trong máy học như thế nào. Về mặt cơ bản, về mặt nguyên tắc, các bạn thấy là một mô hình máy học càng hiệu quả, càng tốt khi mà cái sai lệch giữa cái giá trị dự đoán của chúng ta và cái giá trị thật của dữ liệu là nhỏ. Tuy nhiên, trong một số các phép đánh giá thì người ta không dựa trên cái sự chênh lệch đơn thuần đó. Cho nên các bạn cũng lưu ý một chút khi các bạn sử dụng những cái thang đánh giá này. Có nhiều các phương pháp đánh giá khác nhau đối với các mô hình máy học hồi quy. Ở đây tôi giới thiệu với các bạn 3 các phương pháp cơ bản. Những phương pháp này các bạn gặp trong bất kỳ cái tài liệu nào, cũng như các bạn thường xuyên gặp, thường xuyên sử dụng khi các bạn tạo mô hình cũng như đánh giá các cái mô hình. Đó là cái phương pháp sai số tuyệt đối trung bình, cái phương pháp sai số bình phương trung bình căn bậc 2, và cuối cùng là cái điểm R bình phương, hay ta gọi là hệ số xác định. Cái thang đánh giá thứ nhất đó là sai số tuyệt đối trung bình. Cái thang này khá dễ hiểu. Nếu các bạn nhìn trên cái đồ thị này, tôi giả sử trục X của tôi trình bày cái giá trị đặc trưng của input, và cái trục Y của tôi là trình bày cái biến mục tiêu, có nghĩa là giá trị chúng ta dự đoán được. Các cái điểm màu xanh lá cây này đó là các cái điểm dữ liệu, và cái đường thẳng này đó chính là cái đường mô hình mà chúng ta đã huấn luyện. Như vậy sai số tuyệt đối trung bình là cái gì? Đầu tiên bạn nhìn thử một cái điểm dữ liệu màu xanh ở đây. Cái điểm dữ liệu này chính là cái điểm dữ liệu thật. Như vậy tương ứng với cái biến đầu vào là X, nó sẽ có cái giá trị Y khoảng ở cái chỗ này. Cái giá trị Y đó tôi gọi là chữ Y bình thường hay là Y test, đó là cái giá trị thật. Nếu bạn dựa trên mô hình để bạn dự đoán thì bạn sẽ dự đoán được không phải điểm Y này mà là cái điểm màu đỏ này. Bởi vì đây chính là cái đường huấn luyện của bạn mà. Vậy thì khi bạn nhập một cái giá trị X vào dựa trên cái mô hình huấn luyện của bạn thì nó sẽ dự đoán được cái giá trị Y ở đây. Như vậy cái giá trị Y chỗ này chính là giá trị Y dự đoán. Vậy thì cái chênh lệch giữa cái giá trị Y dự đoán này và cái giá trị Y thật này chúng ta gọi là sai số của cái điểm dữ liệu này. Tuy nhiên nếu chúng ta cộng các sai số dồn lại với nhau, có cái giá trị âm, có giá trị dương, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tổng trung bình cuối cùng của bạn. Cho nên bắt buộc chúng ta phải lấy cái giá trị tuyệt đối của nó thôi. Vì vậy mà đầu tiên hết là chúng ta phải tính giá trị tuyệt đối của một cặp dữ liệu, gồm có một dữ liệu được dự đoán và một cái điểm thật. Cái sai số đó ta gọi là sai số tuyệt đối của điểm dữ liệu. Vậy thì đơn giản, bạn có n điểm dữ liệu, n mẫu, bạn cứ cộng tất cả các cái sai số tuyệt đối này lại, bạn chia cho n trung bình thì bạn được một cái giá trị đó ta gọi là sai số tuyệt đối trung bình. Nó tính đơn giản như vậy. Vậy thì nhìn vào cách tính của nó, nhìn vào công thức của nó, bạn thấy rõ ràng là cái đại lượng sai số tuyệt đối trung bình này nó có cùng cái đơn vị và nó có cùng cái scale với cái biến mục tiêu của bạn. Ví dụ bạn đi dự đoán giá nhà thì cái giá trị sai số tuyệt đối trung bình này nó cũng cho bạn cái đơn vị là giá nhà, đúng không? Ví dụ là bạn dự đoán cái sai số này là 40.000 chẳng hạn, giá nhà của bạn là 400.000 chẳng hạn, thì bạn biết cái sai số bằng khoảng 10%. Cái sai số này nó cho ta biết được cái giá trị sai số thật của dữ liệu chúng ta khi chúng ta thực hiện cái dự đoán. Vậy thì cái giá trị của nó nhỏ nhất là nó bằng 0, đúng không? Tại vì chúng ta lấy tuyệt đối.
và nó lớn nhất là nó không có cái xác định. Tùy theo dữ liệu bạn lớn đến mức nào thì nó sẽ lớn đến cái mức đó. Cái giá trị sai số tuyệt đối trung bình này nó khá là dễ hiểu, bởi vì bạn nhìn thấy rõ ràng nó chỉ trình bày cái chênh lệch giữa điểm dữ liệu thật và cái điểm dữ liệu chúng ta dự đoán. Và một cái điều ta lưu ý ở đây rõ ràng là cái giá trị này càng nhỏ, mô hình của chúng ta càng tốt. Cái thang đo thứ hai tôi muốn trình bày với các bạn ở đây đó là sai số bình phương trung bình căn bậc 2. Bạn nhìn cái tên nó đúng trình tự đúng không? Đầu tiên nó lấy bình phương, tính trung bình và tính căn bậc 2. Đầu tiên thì bạn cũng tính cái chênh lệch giữa hai cái điểm dữ liệu này, giữa cái giá trị dự đoán và cái giá trị thật. Tuy nhiên bạn không lấy tuyệt đối mà bạn lấy bình phương nó lên. Và sau đó bạn cộng tất cả các cái giá trị bình phương của tất cả các điểm dữ liệu lại, bạn chia cho số mẫu, bạn lấy căn bậc 2 nó ra thì bạn được cái giá trị sai số bình phương trung bình căn bậc 2 này. Các cái đặc trưng của nó cũng khá là tương tự với đại lượng sai số tuyệt đối trung bình mà tôi mới trình bày với các bạn, là nó có cùng cái đơn vị với biến mục tiêu của các bạn, có nghĩa là biến dự đoán. Bởi vì nó bình phương lên nhưng mà sau đó nó lấy căn bậc 2 ra, cho nên nó giống như nhau. Thứ hai là giá trị của nó cũng đi từ 0 cho đến không xác định. Cái thứ ba là rõ ràng cái giá trị sai số tuyệt đối trung bình này nó càng nhỏ thì cái mô hình của các bạn càng tốt. Tuy nhiên một cái điểm mà chúng ta cần lưu ý ở đây là cái giá trị này nó có cái scale khác với cái biến mục tiêu. Bởi vì là nó lấy bình phương trước khi nó chia trung bình, cho nên cái giá trị của nó khá lớn so với cái giá trị sai số tuyệt đối trung bình. Thì cái giá trị này nó có thể cho chúng ta một cái sai số lớn hơn. Vậy thì cái sự khác biệt giữa sai số bình phương trung bình và sai số tuyệt đối trung bình là gì? Bạn thấy hai cái thước đo này khá là giống nhau. Một điểm khác biệt là sai số bình phương trung bình căn bậc 2 này thường nó sẽ cho giá trị lớn hơn cái giá trị của sai số tuyệt đối trung bình, bởi vì là nó lấy bình phương trước khi nó tính trung bình. Cái thứ hai là cái giá trị này nó rất là hữu ích để chúng ta đánh giá cái độ hoàn thiện của mô hình chúng ta cho toàn bộ dữ liệu. Cho nên nếu như mà dữ liệu chúng ta có những cái giá trị ngoại lai, nghĩa là nó thật lớn hoặc là thật nhỏ, thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái giá trị sai số bình phương trung bình căn bậc 2 này. Tùy theo cái mục đích sử dụng các bạn, tùy theo bạn muốn cái gì, bạn có thể dùng một trong hai giá trị này, hoặc bạn có thể tính cả hai để bạn có cái nhìn chính xác hơn về cái mô hình của bạn. Chúng ta lấy một cái ví dụ đơn giản như thế này. Giả sử tôi có một cái bảng dữ liệu với những cái giá trị y thật là như thế này: 3, 5, 6, 8 và 9. Tôi dùng một mô hình đã huấn luyện, tôi tính toán được những giá trị y dự đoán là 4, 7, 5, 11 và 7. Vậy thì đầu tiên rất là dễ dàng tôi sẽ tính được cái khác biệt giữa hai cái giá trị này. Nếu như mà bạn dùng cái giá trị sai số tuyệt đối trung bình, bạn rất dễ dàng tính được là nó bằng 1.8. Vậy thì bạn có thể hình dung được rất là dễ dàng, dễ hiểu là cái giá trị dữ liệu mà tôi tính ra được đó, sự khác biệt của nó với cái giá trị thật khoảng là 1.8. Tuy nhiên, nếu như bạn sử dụng cái thang đánh giá là sai số bình phương trung bình căn bậc 2 thì bạn sẽ tính được nó là 1.949. Bạn nên sử dụng cái giá trị là sai số bình phương trung bình căn bậc 2 khi mà bạn có nhiều cái điểm dữ liệu hơn. Tuy nhiên, bạn phải lưu ý xử lý cái dữ liệu thật là cẩn thận để tránh những cái điểm ngoại lai của nó. Hai cái thước đo đánh giá này khá đơn giản và khá dễ hiểu, bởi vì nó cho chúng ta cái nhìn trực tiếp. Tôi sẽ hướng dẫn với các bạn một cái thang đánh giá kế tiếp. Cái thang đánh giá này nó tương đối khó hiểu hơn. Thang đánh giá R bình phương là một trong những thang đánh giá
được sử dụng phổ biến nhất trong các cái chương trình máy học. Tôi nói tổng quan trước thế này để các bạn có một cái hình dung về nó. Cái giá trị R bình phương này nó được xem như là một cái phép đo về cái độ fit của dữ liệu với cái mô hình đánh giá. Nó xem dữ liệu với mô hình đó fit như thế nào, cái mức độ tốt hay là không tốt. Nó được xem như là một cái thước đo thống kê. Nó trình bày cái gì? Nó trình bày với các bạn cái phần biến đổi của một cái biến phụ thuộc. Có nghĩa là biến mục tiêu của bạn đó, phần biến đổi của biến mục tiêu mà có thể được giải thích bởi cái biến độc lập trong cái mô đồ hồi quy. Bạn nói nó nghe phức tạp, đại thể như thế này. Các cái biến đặc trưng input ta gọi là biến độc lập, là bởi vì những cái biến đó nó không bị ảnh hưởng với nhau, đúng không? Ví dụ bạn có một cái bảng dữ liệu về giá nhà với cái quan hệ giữa các cái đặc trưng của ngôi nhà. Như vậy những cái đặc trưng input của bạn là gì? Ví dụ diện tích căn nhà, số phòng căn nhà, vị trí căn nhà, vân vân. Những cái cột dữ liệu này, những cái biến này nó chẳng liên quan gì với nhau cả. Không ai biểu bạn là với cái miếng đất to như vậy bạn phải cất cái nhà mấy phòng, đại thể như vậy, đúng không? Cho nên những cái dữ liệu đó nó hoàn toàn không liên quan. Nó được xác định độc lập cho nên nó gọi là biến độc lập. Tuy nhiên thì cái giá căn nhà không là cái biến độc lập mà nó là biến phụ thuộc. Nghĩa là giá căn nhà bao nhiêu nó phụ thuộc vào những cái biến trước đó. Có nghĩa là nó phụ thuộc vào vị trí căn nhà, diện tích căn nhà, số phòng trong căn nhà, vân vân. Cho nên ở trong cái mô hình máy học, cái biến mục tiêu, cái biến dự đoán của bạn luôn luôn là cái biến phụ thuộc. Khi bạn nghe người ta nói biến phụ thuộc thì bạn nghĩ ngay đó là cái biến dự đoán. Còn những cái biến trong input đặc trưng thì gọi là biến độc lập. Như vậy cái giá trị R bình phương này nó cho ta biết cái gì? Đơn giản bạn hình dung như thế này. Ví dụ ở đây tôi có hai cái mô hình và hai cái bộ dữ liệu khác nhau. Trên cái mô hình ở bên tay trái, cái đường này chính là cái đường mô hình của nó, cái đường mô hình máy học, và các cái điểm là điểm dữ liệu. Bạn nhìn thấy là nếu người ta tính toán ra thì người ta thấy là cái R bình phương của cái đường mô hình này nó chỉ là 17%, nghĩa là 0.17. Cái R bình phương của cái đường bên đây nó đến 83%. Bạn chưa hiểu nó là cái gì, bạn nhìn tổng quan bạn thấy được cái gì? Bạn thấy được là cái mô hình này nó đánh giá tốt hơn là cái mô hình bên đây. Các cái điểm dữ liệu của cái mô hình bên tay phải này nó gần với cái đường hồi quy của bạn hơn. Còn các cái điểm dữ liệu ở mô hình bên tay trái nó nằm xa hơn, nó nằm rời rạc, rải rác hơn. Và rõ ràng bạn cũng thấy ngay được là cái đường hồi quy bên tay phải này nó fit với cái sự biến đổi của dữ liệu, nó fit với sự biến đổi của biến mục tiêu tốt hơn là cái đường bên tay trái. Vậy thì một cái mô hình mà có cái giá trị R bình phương cao hơn, điểm dữ liệu nó sẽ gần với cái đường hồi quy hơn, và thông thường là nó tốt hơn. Tôi nói thông thường bởi vì trong một vài trường hợp đặc biệt, cái R bình phương của bạn có thể có giá trị không cao, nhưng mô hình vẫn được xem là tốt. Tuy nhiên là ở cái mức cơ bản của khóa học, chúng ta không đi sâu quá về cái chuyện đó. Trong hầu hết trường hợp, bạn có thể chấp nhận cái khái niệm R bình phương càng cao, dữ liệu càng fit với cái đường hồi quy, và mô hình của bạn càng tốt hơn. Bây giờ chúng ta xem cái giá trị R bình phương này nó tính toán như thế nào. Nó tính khá đơn giản. Nó được tính bằng cái sự biến đổi của dữ liệu mà bạn có thể giải thích được, chia cho sự biến đổi của toàn bộ dữ liệu. Tuy nhiên thì trong mô hình chúng ta không tính được cái sự biến đổi của dữ liệu có thể giải thích. Cho nên chúng ta tính nó bằng 1 trừ cho cái sự biến đổi không giải thích được, chia cho
toàn bộ sự biến đổi. Nó đơn giản như thế này. Ở đây nếu tôi gọi y là cái giá trị thật của dữ liệu, y là giá trị thật của điểm dữ liệu thứ y. Chữ y có cái mũ ở phía trên, đó là giá trị mà chúng ta dự đoán được, đó chính là cái giá trị y chúng ta dự đoán từ mô hình. Và cái chữ y có cái gạch ngang, đó là trung bình của điểm dữ liệu thật. Bạn nhớ là trung bình của giá trị thật ha. Vậy thì cái R bình phương này nó sẽ bằng 1 trừ cho cái tổng bình phương của sự khác biệt dữ liệu thật và dữ liệu dự đoán, chia cho tổng tất cả các bình phương của dữ liệu thật trừ cho cái điểm trung bình. Tôi lấy ví dụ bạn có một cái bảng dữ liệu thế này. Cái cột này đó là giá trị thật của dữ liệu, cái cột này là giá trị dự đoán. Như vậy chúng ta dễ dàng tính được cái chênh lệch giữa giá trị dự đoán và giá trị thật. Ta lấy bên cột này ta trừ cột này thôi. Tôi cũng dễ dàng tính được trung bình của tất cả giá trị y thật bằng cách là tôi cộng toàn bộ giá trị của cái cột này lại, tôi chia cho số mẫu của nó là bằng 5, đúng không? Tôi lấy 3 cộng 5 cộng 6 cộng 8 cộng 9 chia cho 5. Tương tự ở đây tôi cũng tính được cái sự khác biệt giữa giá trị thật và trung bình của nó. Tôi đưa vào công thức này thì tôi sẽ tính được cái giá trị R nó là 0.17, hay nói cách khác là 17%. Chúng ta xem thêm một cái ví dụ thế này để chúng ta dễ dàng hình dung hơn về cái giá trị R bình phương này. Thì ở đây cái đường màu đỏ trên cái đồ thị này chính là cái đường mô hình mà chúng ta huấn luyện được, có nghĩa là cái đường hồi quy mà chúng ta dùng chương trình máy học ta thu được. Cái điểm màu xanh đó chính là những cái điểm thật của dữ liệu, những giá trị thật của nó. Thì bạn thấy là nếu mà cái đường hồi quy của chúng ta nó nằm trùng lắp lên tất cả những điểm màu xanh này, có nghĩa là mô hình chúng ta dự đoán một cách hoàn toàn chính xác cái điểm dữ liệu thật. Trường hợp đó các bạn sẽ thu được R bình phương nó sẽ bằng 1. Bạn này rất là dễ hiểu, là bởi vì là nếu nó nằm trùng lắp lên với nhau thì cái sai số giữa điểm dữ liệu thật và điểm dữ liệu dự đoán, tất cả các cái sai số, cái chênh lệch đó nó đều bằng 0. Như vậy thì cái phần phía sau này của bạn nó bằng 0, cho nên là cái giá trị R bình phương của bạn nó sẽ bằng 1. Đây là trường hợp mô hình hoàn toàn lý tưởng, và trong thực tế các bạn không bao giờ thu được một cái mô hình như thế này. Nếu như mà điểm dữ liệu của bạn nó có sai lệch với đường hồi quy, tuy nhiên là nó không quá lớn, nó nằm gần với cái đường hồi quy, thì như vậy cái giá trị R của bạn sẽ tương đối lớn. Ở đây ví dụ nó bằng khoảng 80%. Trong cái đồ thị cuối cùng này bạn thấy cái đường hồi quy gần như nó chẳng dự đoán gì, nó chẳng có ảnh hưởng gì tới sự biến đổi của dữ liệu. Dữ liệu nằm đâu cứ nằm, đường hồi quy nó cứ đi ngang thôi. Trường hợp này R bình phương được tính bằng 0, bởi vì nó chẳng có liên quan gì cái điểm dữ liệu cả. Có nghĩa là cái đường hồi quy của chúng ta nó không fit với cái sự biến đổi của dữ liệu chúng ta. Như vậy cái giá trị R bình phương có thể được xem là một cái thước đo để đánh giá cái mức độ fit của cái đường hồi quy chúng ta với cái dữ liệu của chúng ta. Vậy thì khi nào chúng ta sử dụng các cái giá trị là sai số tuyệt đối trung bình, hoặc là tương tự là sai số bình phương trung bình căn bậc 2, và khi nào chúng ta sử dụng cái điểm R bình phương? Tôi tóm tắt lại ở đây với các bạn là cái giá trị R bình phương nó trình bày được cái phần biến đổi có thể giải thích được của dữ liệu. Như vậy nó cung cấp được cho chúng ta là cái mô hình của chúng ta nó fit như thế nào với cái dữ liệu của chúng ta. Cái giá trị sai số tuyệt đối trung bình hoặc là sai số bình phương trung bình căn bậc 2 nó cung cấp cho chúng ta một cái phép đo trực tiếp hơn về cái sai số của dữ liệu được dự đoán theo cái đơn vị của cái biến mục tiêu, có nghĩa là theo cái đơn vị mà các bạn dự đoán ra được.
và cái giá trị sai số tương đối trung bình thì nó rất là dễ hiểu và nó rất hữu ích khi mà các bạn muốn đánh giá một cách định lượng được cái sai số dự đoán của bạn như thế nào. Thông thường khi các bạn sử dụng một cái model máy học thì các bạn nên dùng nhiều cái thước đo khác nhau để đánh giá cái mô hình mà bạn huấn luyện lên. Như vậy bạn sẽ có một cái nhìn tổng quan hơn, bởi vì là mỗi một cái thước đo như chúng ta trình bày là nó có cái ý nghĩa riêng và nó có cái cách sử dụng riêng. Ở đây tôi hướng dẫn nhanh với các bạn cách sử dụng những thang đánh giá là như thế nào. Thật ra trong bài học hôm trước tôi đã sử dụng nó trong cái phần thực hành. Bây giờ chúng ta giải thích lại kỹ hơn một chút. Thì để sử dụng cái thang đánh giá có hai cái cách. Cái cách thứ nhất là bạn từ Sciencekit lên, bạn phải import cái module matrix này vào. Sau đó bạn đánh giá nó, bạn chỉ cần gọi nó là cái lệnh là matrix cộng cho cái tên của cái thang đánh giá đó, và bên trong dĩ nhiên bạn phải cung cấp cho nó cái dữ liệu test và dữ liệu dự đoán của bạn. Tương tự cho các loại khác, cái thang đầu tiên muốn đánh giá sai số tuyệt đối trung bình, bạn phải dùng là mean absolute error. Hai cái giá trị này nó hơi phức tạp hơn một chút. Mặc định ở trong Sciencekit lên nó chỉ có cái giá trị là MSE, có nghĩa là sai số bình phương trung bình. Nó giống như cái giá trị sai số bình phương trung bình căn bậc 2 chúng ta vừa học, nhưng mà nó không lấy căn bậc 2. Vậy thì cái ý nghĩa nó tương tự như vậy, chỉ có điều là nó lớn hơn, giá trị nó lớn hơn rất nhiều, bởi vì bạn không lấy căn ra. Thì nó có cái thang đánh giá này. Nếu bạn chỉ ghi là mean square error thì nó chỉ đánh giá được là MSE. Nếu bạn muốn đánh giá căn bậc 2 thì bạn lưu ý là ở trong cái dòng lệnh này bạn thêm vô cái keyword là square bằng false, thì khi đó nó sẽ lấy căn bậc 2 ra. Còn mặc định là nó để cái giá trị này bằng true thì nó sẽ không lấy căn bậc 2. Bạn lưu ý khi bạn dùng giá trị này. Còn những giá trị khác thì nó đơn giản hơn. Đối với R bình phương score thì bạn đơn giản bạn đánh chữ R2 score vào đây thì nó dự đoán. Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai cũng nhiều người hay làm là thay vì bạn chỉ import cái matrix thì bạn từ cái Sciencekit lên matrix, bạn import hẳn cái tên của cái giá trị này vào và bạn đặt nó một cái ký hiệu. Thì sau đó bạn dùng cái ký hiệu đó để bạn dự đoán. Nó cũng giống y hệt như vậy thôi. Thay vì bạn phải đánh nguyên cái dòng này thì bây giờ bạn chỉ đánh cái ký hiệu MAE hay là MSE vào đó. Nó tính ra cùng giá trị, mọi thứ y hệt như vậy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài học ngày hôm nay. Trong những bài học tiếp theo, tôi sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn một số cái mô hình máy học khác. Đồng thời, tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn các cái thang đánh giá cho vấn đề phân loại như thế nào. Chúng ta cứ làm từng bước như vậy. Đến chỗ nào các bạn hiểu chỗ đó thì các bạn sẽ đỡ nhầm lẫn hơn và dễ theo dõi các bài học hơn. Nếu các bạn thấy bài học hữu ích thì các bạn nhớ giúp đăng ký kênh và chia sẻ với bạn bè để kênh chúng ta ngày càng phát triển hơn. Nếu các bạn có cái vấn đề gì mà cần trao đổi thắc mắc thì các bạn có thể để lại comment. Tôi sẽ cố gắng dành thời gian để trao đổi thêm với các bạn. Chúc các bạn thành công trong khóa học của mình.